Cái ngữ đàn bà con gái chưa cưới hỏi đã ẩn cái bụng ra thì chỉ có đi cửa sau, chui lủi mà vào, chứ cửa chính đâu ra mà rước. Nhà này có gia phong đề nếp, dòng dõi đàng hoàng, không phải cái chợ vỡ mà muốn rước cái thứ ô uế gì về thì rước. Tôi nói cho anh biết, muốn cưới thì cưới, nhưng bước chân vào cái nhà này thì phải đi cổng phụ, lội qua cái mương đằng sau bếp ấy. Còn muốn đi cửa chính để tổ tiên quở trái, làm lụi bại cả cái cơ nghiệp nhà này thì dẹp hết. Cháu tôi nuôi, không cần mẹ. Đó là câu nói đầu tiên mà mẹ chồng tương lai ném thẳng vào mặt tôi và anh Khải khi hai đứa vừa run rẩy thông báo chuyện tôi có thai. Bà không thèm nhìn mặt tôi lấy một lần. Đôi mắt sắc lẹm cứ xoáy vào cái bụng vẫn còn phẳng lì của tôi như muốn khoét một lỗ thủng. Từng lời bà thốt ra như dao lam cứa vào lòng tự trọng, khiến tay chân tôi lạnh toát. Tôi, một đứa con gái 26 tuổi đầu, có công ăn việc làm đàng hoàng, chỉ vì lỡ dại tình yêu mà giờ đây bị coi không bằng một mớ rau ôi ngoài chợ. Tôi tên là Gấm, năm nay 26 tuổi. Quê tôi ở một vùng chiêm trũng thuộc tỉnh Thái Bình, nơi mà cái lề thói, cái định kiến về chuyện trinh tiết, phẩm hạnh của người phụ nữ vẫn còn nặng nề lắm. Tôi quen Khải khi cả hai cùng làm việc trên thành phố. Khải là người hiền lành, chịu khó, lại chiều chuộng tôi hết mực. Chúng tôi yêu nhau cũng được hơn 2 năm, dự định cuối năm nay được tuổi thì sẽ thưa chuyện với người lớn. Nào ngờ đâu, người tính không bằng trời tính, hay nói đúng hơn là sự chủ quan của tuổi trẻ đã đẩy chúng tôi vào thế sự đã rồi. Hôm cầm cái que thử thai hiện lên 2 vạch đỏ chót, tôi bủn rủn cả tay chân, vừa mừng vừa sợ. Mừng vì có kết tinh tình yêu, nhưng sợ thì nhiều hơn gấp bội. Sợ bố mẹ ở quê muối mặt với xóm giềng, sợ gia đình Khải đánh giá. Và nỗi sợ ấy đã thành hiện thực nhanh đến mức tôi không kịp trở tay. Khải nắm chặt tay tôi, quả quyết nói: "Em đừng lo, có anh đây rồi. Con của chúng mình, anh phải có trách nhiệm. Cuối tuần này, anh đưa em về ra mắt bố mẹ, xin cưới luôn. Bầu bí cưới sớm cho đỡ mệt." Nghe anh nói vậy, tôi cũng vững dạ phần nào, nhưng tôi đâu ngờ cửa ải nhà chồng lại là một ngọn núi cao vời vợi mà tôi phải trầy vi tróc vẫy mới leo qua được. Nhà Khải ở cách nhà tôi chừng 30 cây số, kinh tế cũng thuộc hàng khá giả trong vùng nhờ buôn bán vật liệu xây dựng. Mẹ anh, bà Phán, nổi tiếng là người ghê gớm, mê tín dị đoan và trọng nam khinh nữ có tiếng ở cái đất này. Ngày đầu tiên về ra mắt cũng là ngày thú nhận cái thai, không khí trong nhà Khải căng thẳng như dây đàn sắp đứt. Bà Phán ngồi trên bộ tràng kỷ gỗ gụ bóng loáng, tay mân mê chủi hạt, mặt lạnh tanh không chút cảm xúc. Sau khi nghe Khải trình bày, bà im lặng một lúc lâu, lâu đến mức tôi nghe rõ cả tiếng tim mình đập thình thịch trong lòng ngực. Rồi bà buông ra cái câu nói đi cửa sau lội mương đầy cay nghiệt ấy. Khải vội vàng đỡ lời mẹ. "Mẹ, sao mẹ lại nói thế? Thời đại nào rồi mà còn quan niệm cửa trước cửa sau? Gấm nó là con nhà lành, có học thức. Giờ lỡ có bầu thì mình cưới gấp, chứ ai lại bắt cô dâu đi cửa sau, người ta cười cho." Bà Phán đập mạnh tay xuống bàn cái rầm, chén nước trà sóng sánh đổ cả ra ngoài. Anh thì biết cái gì? Nó chưa cưới mà đã chữa, tức là cái nết nó không giữ được. Rước cái thứ ăn cơm trất kẽn đi qua cửa chính, chạm mặt thần giữ cửa, rồi tổ tiên quở trách, thì nhà này làm ăn lụng bại. Ai chịu trách nhiệm? Anh chịu hay tôi chịu? Năm nay là năm hạn của bố anh, sơ sẩy một tí là tán gia bại sản. Tôi đã đi xem thầy rồi, thầy bảo nếu nhất quyết cưới thì phải đi lối ngách, tuyệt đối không được bước qua cổng chính, chịu thì cưới, không thì thôi. Tôi ngồi đó, nước mắt chực trào ra nhưng cố cắn môi nuốt ngược vào trong. Lòng tự trọng bị chà đạp thê thảm. Tôi muốn đứng dậy bỏ về ngay lập tức, muốn hét lên rằng tôi không cần cái đám cưới bố thí này. Nhưng nghĩ đến đứa con đang hình thành trong bụng, nghĩ đến bố mẹ già ở quê sẽ ra sao nếu con gái không chồng mà chữa, tôi lại mềm lòng. Tôi nhìn sang Khải, thấy anh cũng khổ sở, mặt đỏ bừng vì bất lực trước sự ngang ngược của mẹ. Cuối cùng, vì thương con, thương cháu và cũng vì Khải kiên quyết đòi cưới, bà Phán mới miễn cưỡng đồng ý cho tổ chức hôn lễ. Nhưng điều kiện bà đưa ra thì khắc nghiệt vô cùng. Không rước dâu linh đình, chỉ là mâm cơm nội bộ, và quan trọng nhất, tôi phải đi vào nhà bằng cửa phụ phía sau bếp.
Về đến nhà trọ, tôi khóc như mưa. Khải ôm tôi vào lòng, an ủi. Thôi em ạ, mẹ anh mê tín thế thôi, chứ bà không ác tâm đâu. Mình cứ nhịn một chút cho em chuyện, cốt là mình được ở bên nhau, con mình có bố có mẹ. Đợi cưới xong, anh sẽ bù đắp cho em. Tôi gạt nước mắt, gật đầu. Vì con, tôi chấp nhận nhịn nhục. Nhưng tôi không dám nói chuyện này với bố mẹ ruột. Bố tôi là thương binh, tính tình nóng nảy nhưng rất thương con. Mẹ tôi, bà Lành, là giáo viên về hưu, hiền hậu nhưng sống rất nề nếp. Nếu biết con gái mình bị nhà chồng coi khinh như vậy, chắc chắn ông bà sẽ không bao giờ chấp nhận. Tôi bàn với Khải giấu nhẹm chuyện cửa sau đi, đến ngày cưới cứ đưa dâu đến nơi rồi tùy cơ ứng biến, hoặc lừa bố mẹ tôi là đi cửa sau cho gần, cho tiện. Khải ngập ngừng một chút rồi cũng đồng ý, vì anh biết tính mẹ vợ, nếu biết chuyện chắc chắn sẽ toan. Ngày ăn hỏi diễn ra khá suôn sẻ vì nhà trai cũng mang đầy đủ sính lễ đến. Tuy thái độ bà Phán có phần lạnh nhạt nhưng ít ra cũng không gây gổ gì. Mẹ tôi thấy nhà thông gia khá giả, con rể lại ngoan ngoãn nên cũng mừng thầm, đâu biết sóng gió đang chực chờ phía sau. Mẹ tôi còn dặn dò, về nhà người ta phải biết trước biết sau con nhé. Mẹ thấy bà thông gia có vẻ kỹ tính, con liệu đường mà ăn ở. Chữa trước là mình đã sai một phần với lề thói ngày xưa rồi, nên con phải cố gắng gấp đôi người ta. Nghe mẹ dặn mà lòng tôi quặn thắt. Mẹ ơi, con có muốn sai đâu, nhưng người ta đâu có cho con cơ hội sửa sai. Người ta muốn dìm con xuống bùn đen cơ mẹ ạ. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng. Thoát cái đã đến ngày cưới. Bụng tôi lúc này cũng đã lùm lùm. Mặc áo dài cưới phải nới lỏng eo một chút mới vừa. Sáng hôm ấy trời mưa tầm tã. Người ta bảo đám cưới gặp mưa là có lộc. Nhưng với tôi, cơn mưa ấy như báo hiệu những điều chẳng lành. Đoàn xe rước dâu của nhà trai đến đúng giờ. Khải mặc vest chú rể bảnh bao, nhưng nét mặt đầy lo âu. Anh cứ lén nhìn tôi, rồi lại nhìn ra cửa, như sợ hãi điều gì đó sắp ập đến. Xe dâu lăn bánh về đến cổng nhà trai. Nhà Khải là nhà mái Thái 2 tầng, cổng sắt to đùng, sơn son thép vàng hoành tráng lắm. Nhưng thay vì dừng lại ở cổng chính đang mở toang, trang trí cổng hoa lộng lẫy, chiếc xe chở cô dâu lại từ từ rẽ vào con ngõ nhỏ đầy bùn đất bên hông nhà. Bố tôi ngồi cùng xe ngơ ngác hỏi, Ủa, sao không đi cổng chính mà lại rút vào cái ngõ này làm gì hả con? Đường này lầy lội thế này, xe đi sao nổi? Tài xế chắc đã được bà Phán dặn trước, ấp úng. Dạ, tại cổng chính đang bị vướng cái rạp, xe không vào tận sân được, đi lối này cho gần bếp, tiện cho cô dâu vào nghỉ ngơi ạ. Bố tôi nhíu mày, có vẻ không hài lòng nhưng chưa nói gì. Xe dừng lại trước một cái cổng sắt nhỏ, rỉ sét, dẫn thẳng vào khu bếp nồng nặc mùi thức ăn và tiếng lợn gà kêu en ét. Con đường từ chỗ đổ xe vào đến cái cổng ấy ngập ngụa bùn đất do trận mưa sáng nay, lại còn phải đi qua một cái rãnh nước đen ngòm. Lúc này, bà Phán từ trong nhà bước ra, không mặc áo dài tiếp khách mà mặc bộ đồ bộ lanh, tay chỉ trỏ. Nào, xuống xe đi, nhanh cái chân lên kẻo lỡ giờ đẹp. Đi lối này, vào buồng thay đồ luôn cho tiện. Mẹ tôi ngồi xe sau bước xuống, nhìn cảnh tượng trước mắt, bà sững sờ. Bà nhìn cái cổng chính rộng thanh thang phía trước vắng tanh, rồi nhìn cái lối đi đầy bùn đất dành cho con gái mình. Bà là người tinh ý, cả đời làm nghề giáo, nhìn qua là bà hiểu ngay vấn đề. Chào mừng quý vị và các bạn đến với kênh Chuyện Người Ta. Nếu đây là lần đầu tiên bạn ghé kênh và chưa đăng ký, thì hãy bỏ chút thời gian đăng ký kênh để ủng hộ chúng tôi nhé. Mẹ tôi đi phăm phăm lại chỗ xe hoa, gõ cửa kính ra hiệu cho tôi chưa được xuống. Rồi bà quay sang bà Phán, giọng đanh lại nhưng vẫn giữ phép lịch sự. Bà thống giá ơi, tôi chưa hiểu lắm. Hôm nay ngày lành tháng tốt, hai cháu cưới xin đàng hoàng. Có trầu cau sính lễ, có giấy đăng ký kết hôn. Tại sao cổng chính to đẹp đằng kia không đi, mà lại bắt con dâu chui qua cái lối bếp nút, lội bùn lội rãnh thế này? Bà Phán cười khẩy, cái nụ cười nửa miệng đầy khinh bỉ mà tôi sẽ nhớ đến suốt đời. Gớm, bà thông gia cứ quan trọng hóa vấn đề. Nhà tôi đi xem thầy rồi, con gái bà có tin vui trước khi cưới, người nó không được sạch sẽ, đi cửa chính phạm vào thần linh, xui xẻo cho nhà tôi, đi cửa sau là để giải hạn, tốt cho cả nó, cả cháu bà và cả cái nhà này.
Nhập gia tùy tục, bà muốn con gái bà yên ổn thì bảo nó xuống xe đi, đừng có làm mình làm mẩy. Nghe đến đây, máu trong người tôi sôi lên sùng sục. Tôi nhìn sang mẹ, bà đứng trân trân giữa trời mưa lất phất, gương mặt hiền hậu thường ngày, giờ đỏ bừng vì giận dữ. Bố tôi thì đã nắm chặt tay thành nắm đấm, định lao vào nói chuyện phải quấy, thì mẹ tôi giơ tay ngăn lại. Mẹ tôi hít một hơi thật sâu, rồi nhìn thẳng vào mắt bà Phán, dõng dạc nói từng từ, rõ ràng và mạch lạc. Bà Phán à, con gái tôi có chữa với con trai bà, đó là cháu nội của bà. Cháu nó là lộc trời cho, là phúc đức chứ không phải là thứ dơ bẩn xui xẻo. Bà bảo con tôi không sạch sẽ, thế con trai bà là cái gì? Nó làm con tôi có bầu, nó sạch hơn con tôi chắc. Hôm nay tôi gả con là gả con gái vàng, con gái ngọc, chứ không phải bán tống bán tháo món hàng ôi thiêu mà bà muốn dắt đi đường nào thì dắt. Không khí xung quanh im phăng phắc, đến tiếng mưa rơi cũng nghe rõ mồn một. Bà Phán trố mắt nhìn mẹ tôi, không ngờ người phụ nữ quê mùa hiền lành này lại dám bật lại bà tanh tách như thế, ngay trước mặt họ hàng hai bên. Tôi ngồi trong xe, nước mắt giàn giụa, nhưng trong lòng lại dâng lên một niềm tự hào mãnh liệt. Mẹ tôi, người mẹ cả đời nhẫn nhịn, nay vì danh dự của con gái mà sẵn sàng xù lông nhím chiến đấu. Bà không mở cửa chính thì mời bà giữ lấy cái cửa tôn nghiêm ấy mà thờ. Tôi xin phép dắt con tôi về. Con gái tôi có chữa là nó dại, nhưng bố mẹ nó không dại mà để người ta dắt mũi như con bò con lợn. Về, gấm, xuống xe, về với bố mẹ. Cháu bà không nhận thì ông bà ngoại nuôi, nhà này không thiếu bát cơm cho mẹ con nó. Lời mẹ tôi đanh thép vang lên giữa trời mưa, át cả tiếng nhạc đám cưới sập sình đang phát ra từ cái loa thùng rè rè. Bà vừa nói, vừa giật mạnh cửa xe, lôi tôi ra ngoài. Bố tôi cũng hầm hầm nét mặt, quay sang bảo bác tài xế. Chú quay đầu xe, tiền nong tôi trả gấp đôi, không cưới xin gì nữa hết. Bà Phán đứng trân trân, mặt chuyển từ đỏ sang tím tái. Có lẽ cả đời bà làm mưa làm gió trong cái nhà này, chưa từng có ai dám chỉ thẳng mặt bà mà tuyên bố không cưới như mẹ tôi. Mấy bà hàng xóm, mấy cô dì bên chồng đang đứng lố nhố che ô xem náo nhiệt, bắt đầu xì xầm bàn tán. Người thì bảo nhà gái ghê gớm, người thì bảo bà Phán quá quắt. Thấy tình hình căng thẳng tột độ, Khải hoảng hốt chạy từ trong sân ra, ướt lướt thước. Anh quỳ sụp xuống ngay trước mặt mẹ tôi, bùng bắn tung tóe lên bộ vest chú rể đắt tiền. Mẹ, con xin mẹ. Mẹ lành, bố Hùng, bố mẹ bớt giận. Mẹ ơi, con xin mẹ mở cổng chính cho vợ con vào. Giờ mà Gấm về thì con cũng đi theo Gấm luôn. Con không sống thiếu mẹ con cô ấy được. Bà Phán thấy con trai quỳ gối giữa thanh thiên bạch nhật vì một đứa con gái, bà rít lên. Thằng Khải, mày đứng dậy ngay, mày hèn thế à? Đội vợ lên đầu thì trường sinh bất lão hả con? Mày nhìn xem cái thái độ nhà nó kìa, chưa bước chân vào nhà đã dọa nạt mẹ chồng, sau này nó trèo lên bàn thờ nó ngồi đấy. Mẹ tôi cười nhạt, tay vẫn nắm chặt tay tôi không buông. Bà đừng có đánh tráo khái niệm, tôi không dọa bà, tôi đang dạy bà cách tôn trọng người khác. Con tôi về làm dâu, chứ không phải về làm nô lệ. Bà mở cửa chính đàng hoàng, con người lớn ra đón tiếp thì tôi giao con, còn không, một bước tôi cũng không cho nó vào. Bà Phán nhìn quanh, thấy ánh mắt soi mói của làng xóm ngày càng nhiều, bà sợ nhất là mất mặt. Giờ mà nhà gái bỏ về thật, rồi thằng con trai quý tử của bà cũng chạy theo, thì cái mặt bà biết giấu vào đâu. Cái đám cưới này mâm cỗ đã đặt, khách khứa đã mời, vỡ lỡ ra thì chỉ có nước độn thổ. Bà nghiến răng kèn kẹt, hất hàm về phía mấy người họ hàng. Mở hết ra, cho nó vào, để xem rước cái của nợ ấy vào bằng cửa chính thì nhà này có mạt kiếp đi không. Vào nhanh lên kẻo lỡ giờ, đứng đấy mà ăn dạ. Dù bà Phán đã nhượng bộ, nhưng cái thái độ hầm hộc ấy vẫn khiến tôi lạnh gáy. Nhưng mẹ tôi thì không vừa, bà chỉnh lại tà áo dài, ngẩng cao đầu dắt tay tôi bước qua cái cổng sắt to đùng ấy. Giây phút bước qua cánh cổng chính, tôi không thấy vui sướng gì, chỉ thấy nặng trĩu. Tôi biết cánh cửa này mở ra không phải là sự chào đón, mà là sự bắt đầu của một cuộc chiến không cân sức. Lễ cưới diễn ra trong không khí gượng gạo đến ngột ngạt, khách khứa bên nhà trai ăn uống rào rào, nhưng tuyệt nhiên không ai dám đến chút rượu bàn nhà gái, vì thấy mặt bà Phán hầm hầm như thịt băm nấu đông. Bố mẹ tôi cũng chẳng màng ăn uống, chỉ ngồi giữ phép lịch sự cho đến khi tàn tiệc. Đến màn chao vàng, bà Phán lôi từ trong túi áo ra một cái hộp đỏ nhỏ xíu. Bà đeo cho tôi một chiếc nhẫn trơn, mỏng dính, chắc chỉ được 5 phân vàng tây. Bà vừa đeo vừa nói oang oang vào micro cho cả hội hôn nghe thấy.
Mẹ cho con cái nhẫn này, tuy nhỏ nhưng là lộc thánh mẹ xin ở đền. Con bầu bí trước, vía nặng, đeo vàng nhiều, nó đè cho không ngóc đầu lên được. Cốt là ở cái tâm con ạ. Khán giả bên dưới cười ồ lên, có người còn vỗ tay khen bà mẹ chồng tâm lý, biết lo xa. Tôi nóng rang cả mặt, biết thừa bà đang cố tình bêu rếu tôi. Nhưng mẹ tôi đâu có chịu ngồi yên. Mẹ tôi bước lên sân khấu, trên tay cầm một cái hộp gỗ khảm trai rất đẹp. Mẹ mở hộp ra, bên trong là một chiếc kiềng vàng ta sáng chói và một lắc tay to bản. Mẹ tôi cầm mic, giọng nhẹ nhàng nhưng sâu cay. Cảm ơn bà thông gia đã lo cho cháu, nhưng nhà tôi quan niệm khác. Con gái đi lấy chồng là phải có vốn liếng phòng thân. Cháu nó bầu bì vất vả, càng cần phải tẩm bổ, giữ gìn. Đây là 3 cây vàng bố mẹ dành dụm cho con, cộng với cuốn sổ tiết kiệm 200 triệu đồng đứng tên riêng của con. Con cứ giữ lấy mà lo cho cháu ngoại của mẹ, thiếu đâu bố mẹ bù, không phải nhìn sắc mặt ai mà sống cả. Cả hùng trường im phăng phắc, rồi tiếng xì xào thán phục vang lên. Bà Phán đứng chết trân, mặt sắm ngoét lại. Bà định làm nhục nhà tôi nghèo hèn, ai ngờ mẹ tôi lại chơi một vố phủ đầu bằng kinh tế. Tôi rưng rưng nước mắt, thương bố mẹ đứt ruột. Số tiền và vàng đó là cả gia tài dưỡng già của ông bà. Vậy mà vì sợ tôi bị khinh rẻ, ông bà đã dốc hết ra. Đám cưới rồi cũng tàn. Bố mẹ tôi ra về khi trời đã sẫm tối. Lúc chia tay, mẹ nắm tay tôi, mắt đỏ hoe, dặn dò. Mẹ về nhé, có chuyện gì cứ gọi cho mẹ. Đừng nhịn nhục quá con ạ, con vuông xéo lắm cũng quằn. Tôi nhìn theo bóng xe của bố mẹ khuất dần sau lũy tre làng mà lòng quặn thắt. Cánh cổng sắt nhà chồng đóng sầm lại sau lưng, nhốt tôi vào một thế giới hoàn toàn xa lạ và đầy rẫy chông gai. Đêm tân hôn, tôi cứ ngỡ sẽ là những giây phút ngọt ngào, bù đắp cho một ngày dài mệt mỏi. Khải uống khá nhiều rượu nên đã say mềm, nằm vật ra giường ngáy o o. Tôi mệt mỏi tháo bỏ lớp trang điểm, định bụng thay đồ đi ngủ, thì cửa phòng bật mở. Bà Phán bước vào, trên tay không cầm gì cả, nhưng ánh mắt thì sắc như dao. Bà nhìn quanh phòng tân hôn, được trang trí màu hồng phấn, rồi nhìn chằm chằm vào chiếc giường cưới trải ga nệm êm ái. Ai cho cô nằm giường này? Bà hỏi, giọng lãnh tanh. Tôi ngơ ngác. Dạ, đây là giường cưới của vợ chồng con mà mẹ. Bà Phán cười khẩy, tiến lại gần, giật phăng cái ga trải giường theo uyên ương hồ điệp xuống đất. Giường này là giường gỗ bơ mu, tao đặt đóng mấy chục triệu. Mày đang chữa hoang, người uế tạp, nằm lên đây bẩn hết giường, hỏng hết phong thủy của con tao. Thầy bảo rồi, 3 tháng đầu mày phải nằm riêng, nằm đất cho nó thấm cái khổ, để sau này biết đường mà tu tâm dưỡng tính. Nói rồi, bà đá chân vào gầm giường, lôi ra một chiếc chiếu cói cũ mềm. Mép chiếu đã tươm rách vài chỗ. Bà ném cái chiếu phạch xuống sàn nhà gạch men lạnh lẽo, ngay cạnh chân giường. Đấy, chỗ của cô đấy. Nằm dưới này cho mát, lại dễ đi lại vệ sinh đêm hôm, không làm ảnh hưởng giấc ngủ của thằng Khải. Nó đi làm cả ngày vất vả nuôi cô đừng có mà hành nó. Tôi sững sờ, không tin vào tai mình. Mẹ, con đang mang bầu, bụng to thế này, nằm đất đau lưng lắm, lại lạnh nữa, nhỡ ảnh hưởng đến cháu thì sao à? Bà Phán trừng mắt. Gớm, cô cứ làm như cô là cành vàng lá ngọc không bằng. Ngày xưa tôi chữa thằng Khải, tôi còn gánh lúa, ngủ ngoài tròi trong dưa, có sao đâu. Giờ cô sướng quá hóa rồ à? Hay cô muốn nằm chung để đêm hôm rù quyến con trai tôi, làm nó hao tổn nguyên khí? Tôi cấm. 3 tháng đầu cấm tiệc chuyện vợ chồng. Nằm xuống đấy ngay. Tôi nhìn sang Hải, anh vẫn ngủ say như chết, không hay biết gì về cuộc hội thoại tàn nhẫn này. Nước mắt tôi tràn ra, uất nghẹn. Bà Phán thấy tôi chần chừ, bà quát lên. Có nằm không hay để tôi lôi cổ tống ra ngoài đường, đã vác bụng về đây ăn bám còn đòi hỏi. Cực chẳng đã, tôi đành im lặng, trải manh chiếu rách ra sàn nhà. Cái lạnh của nền gạch men lạnh lẽo xuyên qua lớp chiếu mỏng dính, ngấm vào da thịt, buốt giá. Tôi nằm co ro, tay ôm lấy bụng, nước mắt chảy dài ướt đẫm gối. Đêm tân hôn của người ta, nến và hoa, còn đêm tân hôn của tôi là chiếc chiếu rách và sự ghẻ lạnh đến tận xương tủy. Nhưng tôi không ngờ sự độc ác của bà Phán không chỉ dừng lại ở việc bắt con dâu ngủ đất. Ông ơi,
Ông làm sao thế này? Ôi làng nước ơi sang mà xem, nhà tôi vô phúc, vừa rước con dâu về thì chồng tôi lăn đùng ra ngất xỉu thế này đây. Cây vía cô nặng quá, cô ám quẻ cái nhà này rồi. Tiếng gào khóc của mẹ chồng xé toạc không gian yên tĩnh của buổi sáng sớm. Tôi đang lúi húi dưới bếp chuẩn bị bữa sáng, nghe tiếng la thất thanh thì vội vàng chạy lên nhà trên. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi bủn rủn chân tay. Bố chồng tôi đang nằm sóng xoài ngay bậc thềm cửa chính, mặt mũi tím tái, miệng sùi bọt mép, người co giật liên hồi nhưng mắt thì trợn ngược. Tôi hoảng hốt định lao vào đỡ bố, thì bà Phán trừng mắt, giang tay chắn ngang như xua đuổi tà ma. Cô đứng im đấy, cấm được lại gần. Cô còn định làm ông ấy nặng thêm à? Cái loại con gái chưa chồng đã chữa, người toàn khí lạnh. Ông ấy đang yếu, cô sờ vào để ông ấy đi luôn à? Khải đâu? Gọi xe cấp cứu, nhanh lên. Khải từ trên gác chạy xuống, mặt cắt không còn giọt máu, luống cuống bấm điện thoại gọi 115. Cả cái xóm nhỏ náo loạn, người ta xúm lại xem, tiếng bàn ra tán vào râm ran. Khổ thân ông Hùng đang khỏe mạnh thế kia. Thì đấy, tôi đã bảo rồi, cưới xin mà đi cửa chính là điềm gỡ lắm, chắc phạm vào long mạch hay thần linh quở trách rồi. Những lời nói ác ý đó lọt vào tai tôi rõ mồn một. Tôi đứng trơ trọi ở góc nhà, muốn giúp cũng không được, muốn giải thích cũng chẳng ai nghe. Trong mắt họ lúc này, tôi chính là sao chổi mang vận hạn đến cho gia đình này. Xe cấp cứu đến đưa bố chồng và bà Phán đi. Trước khi đi, bà còn quay lại ném cho tôi một cái nhìn sắc lẹm và chùm chìa khóa cổng. Ở nhà trong nhà, không được đi đâu, liệu hồn mà thắp hương sám hối đi. Cả ngày hôm đó, căn nhà rộng thênh thang vắng lặng như tờ. Tôi lo lắng không yên, gọi điện cho Khải liên tục, nhưng anh chỉ nói ngắn gọn. Bố bị tai biến, đang nằm hồi sức, chưa biết thế nào. Đến chập tối, bà Phán và Khải trở về, không khí nặng nề bao trùm. Bà Phán ngồi phịch xuống ghế sofa, mặt mày phờ phạc, thở dài thường thượt. Khải thì ngồi ôm đầu, vẻ mặt bế tắc cùng cực. Tôi rón rén bưng khay nước ra, hỏi nhỏ. Mẹ, anh Khải, bố sao rồi ạ? Bác sĩ bảo thế nào? Bà Phán không thèm cầm cốc nước, giọng ráo hoảnh. Còn thế nào nữa? Tai biến mạch máu não, tắc nghẽn nghiêm trọng. Bác sĩ bảo phải phẫu thuật gấp để đặt stent gì đó. Rồi còn thuốc thang, nằm phòng dịch vụ. Tốn kém lắm. Mà cái nhà này, tiền mặt trong két vừa dồn hết lo đám cưới cho anh chị. Giờ đào đâu ra mấy trăm triệu ngay lập tức đấy. Nói rồi bà liếc mắt nhìn tôi, ánh nhìn dò xét và đầy toan tính. Tôi chột dạ, linh cảm có điều gì đó không lành. Khải ngẩng lên, nhìn tôi với ánh mắt cầu khẩn. Gắm mà, tình hình cấp bách lắm, bác sĩ giục đóng viện phí tạm ứng và tiền phẫu thuật ngay tối nay, không thì bố không qua khỏi. Anh hỏi vay mượn bạn bè rồi, nhưng gấp quá chẳng ai xoay kịp. Tôi sốt sắng. Thế hết bao nhiêu hả anh? Em còn ít tiền mừng cưới. Bà Phán ngắt lời, giọng mỉa mai. Tiền mừng cưới của cô được vài đồng bạc lẻ, thấm vào đâu? Ca này bác sĩ bảo chuẩn bị tinh thần là tốn 300-400 triệu. Giờ chỉ còn cách... Bà ngừng lại, nhìn chằm chằm vào cái túi xách chéo vai nhỏ tôi đang đeo trên người. Đó là thói quen của tôi. Giấy tờ tùy thân và tài sản quan trọng tôi luôn giữ bên mình, vì ở nhà lạ tôi chưa yên tâm. Gắm này, bà Phán đổi giọng, nghe có vẻ nhẹ nhàng hơn nhưng vẫn đầy áp lực. Mẹ biết không, và bố mẹ con cho con của hồi môn cũng kha khá. Mẹ thấy có cả vàng, cả sổ tiết kiệm. Lúc này là lúc dầu sôi lửa bỏng, cứu người như cứu hỏa. Con là dâu con trong nhà, bố chồng gặp nạn cũng là do cái vận của con mang đến, con phải có trách nhiệm gánh vác. Tôi giật mình lùi lại một bước, tay vô thức ôm chặt lấy túi xách. Ý mẹ là... Thì con đưa bộ trang sức với cái sổ tiết kiệm 200 triệu kia ra đây, mẹ mang đi bán, đi rút tiền lo cho bố. Sau này bố khỏe, bố mẹ làm ăn lại được thì trả cho con, đi đâu mà thiệt. Tôi bàng hoàng, số vàng và sổ tiết kiệm đó là bùa hộ mệnh của tôi, là tiền bố mẹ đẻ chắc chiêu cả đời để lo cho tôi sinh nở, phòng khi cơ nhỡ. Giờ đưa hết cho bà, tôi lấy gì mà lo cho con sắp chào đời? Hơn nữa, với thái độ của bà từ lúc tôi về đến giờ, liệu đưa rồi có bao giờ đòi lại được không? Tôi nhìn sang Khải, hy vọng chồng sẽ nói đỡ cho mình, nhưng Khải tránh ánh mắt của tôi, cúi gằm mặt xuống. Em à,
Cứu bố quan trọng hơn, em đưa cho mẹ mượn đi, anh xin em đấy. Lòng tôi lạnh buốt. Chồng tôi, người hứa sẽ che chở cho tôi, giờ đây cũng hùa theo mẹ để ép tôi vào đường cùng. Tôi hít sâu, cố gắng giữ bình tĩnh. Mẹ, anh Khải, con rất lo cho bố. Số vàng cưới con xin đưa một ít để mẹ lo viện phí. Nhưng cuốn sổ tiết kiệm là tên con, mẹ cầm cũng không rút được. Vả lại đó là tiền bố mẹ con cho riêng để lo sinh nở cho cháu, con không thể đưa được. Bệnh của bố có bảo hiểm y tế chi trả một phần, vàng này bán đi chắc cũng đủ để đóng tạm ứng rồi. Bà Phán nghe thấy thế thì vùng đứng dậy, mặt đỏ gay. À, con ranh này, mày tính toán với nhà chồng đấy à? Mạng người hay tiền quan trọng hơn? Bảo hiểm nào chi trả hết? Mày giữ cái sổ tên mày thì tao không rút được chắc. Tao giữ cái sổ thì mày chạy đi đâu? Mai tao lôi cổ mày ra ngân hàng, ép mày ký tên rút sạch. Hay mày mong bố chồng chết để mày ránh nợ? Con không có ý đó, nhưng đây là tiền sữa bỉm của con. Con mày cũng là cháu tao, tao không để nó chết đói mà lo. Đưa đây mau. Vừa nói, bà Phán vừa lao tới. Tôi tưởng bà sẽ đánh tôi, nhưng không, bà nhanh như cắt chộp lấy quai túi xách của tôi giật mạnh. Buông ra, đưa đây cho tao cứu chồng tao. Tôi hoảng loạn, cố giữ lấy cái túi theo phản xạ. Mẹ đừng làm thế, tiền của con mà. Khải, mày ngồi đần mặt ra đấy à, giữ lấy vợ mày, nhanh lên. Bà Phán hét lên ra lệnh. Khải chần chừ một giây, rồi cũng lao vào. Nhưng anh không giật túi, mà ôm chặt lấy hai tay tôi, giọng run rẩy. Gắm, buông tay đi em, đưa cho mẹ đi, đừng để mẹ cáo. Bị chồng khóa tay, tôi bất lực, chỉ biết trân trân nhìn bà Phán giật phăng cái túi xách ra khỏi vai mình. Bà hối hả lục tung cái túi, lôi ra hộp vàng và cuốn sổ tiết kiệm, mắt sáng lên như bắt được vàng. Được rồi, 3 cây vàng này tao mang đi bán ngay, còn cái sổ tiết kiệm này tao giữ, mày đừng có hòng mà giấu. Mai liệu hồn mà đi ra ngân hàng với tao. Tôi sụp xuống ghế, nước mắt tuôn rơi như mưa. Tôi không đau vì bị đánh, mà đau vì bị cướp trắng trợn ngay trong ngôi nhà mình vừa gọi là nhà chồng, bởi chính người chồng đầu ấp tay gối. Bà Phán ôm chặt số tài sản, quay sang Khải, giọng lạnh lùng. Mày trông nó cẩn thận, đừng để nó gọi điện về mách lẻo với nhà ngoại. Tao đi lo việc đây. Bà bước nhanh ra cửa, bỏ lại tôi với sự uất hận nghẹn đắng ở cổ họng. Tôi nhìn Khải, ánh mắt thất vọng tột cùng. Khải buông tôi ra, lý nhí. Anh xin lỗi, rồi lảng tránh đi chỗ khác. Đột nhiên, một cơn đau nhói lên từ bụng dưới, khiến tôi co rúm người lại. Không phải do va đập, mà là do cơn xúc động quá mạnh. Tôi ôm bụng, thở dốc, mồ hôi vã ra như tắm. Cảm giác bất an xâm chiếm tâm trí tôi. Tôi không còn tiền, không còn sự bảo vệ, và giờ đây, đứa con trong bụng tôi dường như cũng đang run rẩy sợ hãi trước những con người tàn nhẫn này. Cơn đau thắt nơi bụng dưới khiến tôi lả đi, mồ hôi vã ra ướt đẫm cả tóc. Khải thấy tôi mặt tái mét, ôm bụng rên rỉ thì sợ mất mật. Dù sợ mẹ, nhưng anh càng sợ trách nhiệm nếu tôi và con có mệnh hệ gì. Trong lúc hoảng loạn, anh vội vàng mở khóa cổng, gọi taxi đưa tôi vào thẳng bệnh viện đa khoa tỉnh, nơi bố anh cũng đang nằm cấp cứu. Sau khi bác sĩ tiêm thuốc an thai và mắng cho một trận vì để sản phụ xúc động mạnh, tôi được cho ra ghế chờ ở hành lang nghỉ ngơi. Vừa bước ra, đập vào mắt tôi là hình ảnh bà Phán đang ngồi ở hàng ghế đối diện, tay vẫn ôm khư khư cái túi xách của tôi, bên trong chứa 3 cây vàng và cuốn sổ tiết kiệm. Thấy tôi đi ra, bà không những không hỏi han cháu nội thế nào mà còn lườm nguýt. Gớm, mới nói nặng vài câu đã lăn ra ăn vạ. Đã vào đến đây rồi thì liễu mà vào thay tả, đổ bô cho bố chồng đi. Đừng có ngồi đấy mà giả vờ tiểu thư. Nhìn thấy cái túi vẫn nằm gọn trong lòng bà, một tia sáng lóe lên trong đầu tôi. Tôi hiểu ra tất cả. Bà ta bảo mang đi bán gấp để đóng tiền, vậy mà giờ vẫn ngồi đây. Rõ ràng là bà ta có tiền, bà ta chỉ dựng màn kịch than nghèo kể khổ để cướp trắng suốt của hồi môn của tôi mà thôi. Sự uất hận dâng lên tận cổ họng, tôi lấy hết sức bình sinh, bước tới trước mặt bà, chỉ thẳng vào cái túi. Mẹ bảo mẹ mang vàng đi bán ngay, ra ngân hàng rút tiền gấp để cứu bố cơ mà. Sao giờ mẹ vẫn ngồi đây ôm khư khư cái túi? Hay là mẹ định nhân lúc bố thập tử nhất sinh để hôi của con dâu?
Trong túi mẹ chắc chắn có tiền, mẹ thừa sức đóng viện phí tạm ứng. Mẹ chỉ đang diễn kịch để nuốt trọn số tiền dưỡng thai của tôi thôi đúng không? Bị tôi nói trúng tim đen giữa chốn đông người, bà Phán thoáng chút bối rối, nhưng ngay lập tức gào lên lấp liếm. Mày ăn nói hàm hồ, tao chưa kịp đi, tao ngồi đây đợi bác sĩ gọi, mày đừng có lấy bụng tiểu nhân đo lòng quân tử. Tôi cười chua chát, quân tử gì mà cướp tiền của con dâu đang mang thai, mẹ đưa biên lai đóng tiền đây rồi trả lại cái túi của con, thiếu bao nhiêu con sẽ đóng thêm, chứ mẹ đừng hòng cầm cả túi của con như thế. Bà Phán trừng mắt, cái giọng the thé lại vang lên giữa hành lang bệnh viện. Mày còn dám đòi tiền à? Tao hỏi mày, ai là người hại bố nó ra nông nỗi này? Là mày, chính mày nằng nặc bò đi cửa chính. Tao đã bảo rồi, cái vía mày nặng, mày bước qua cửa chính là phạm thượng, là xui xẻo. Y như rằng mày vừa bước vào là bố nó ngã chấn thương sọ não. Giờ tiền núi cũng không bù đắp được cái mạng của ông ấy đâu. Số tiền này tao giữ để lo chạy chữa cho ông ấy cả đời, coi như mày bồi thường thiệt hại. Tôi chết lặng. Bà ta không chỉ cướp tiền mà còn muốn đổ vấy mọi tội lỗi lên đầu tôi bằng cái lý lẽ mê tín quái gở đó. Mẹ vô lý vừa thôi. Bố ngã là do trời mưa sân trơn hoặc do bố cao huyết áp, liên quan gì đến cái cửa. Mẹ đừng có vin vào mê tín để cướp trắng tài sản của con. À, con này láo. Mày dám bảo tao cướp à? Khải, mày xem vợ mày nó chửi mẹ mày giữa chốn đông người kìa. Khải ngẩng lên, nhăn nhó, vẫn cái giọng nhu nhược ấy. Thôi em, nhịn đi một tí. Mẹ đang lo cho bố. Nhịn? Anh bảo tôi nhịn đến bao giờ? Tôi hét lên, nước mắt trào ra vì uất ức. Anh nhìn đi, mẹ anh lừa tôi. Bà ấy không hề thiếu tiền. Bà ấy chỉ muốn cướp tiền mồ hôi nước mắt của bố mẹ tôi thôi. Anh cũng đồng lõa à? Bóp! Bà Phán lao tới, tát tôi một cú trời giáng, khiến tôi loạng choạng suýt ngã. Cắm mơm, đã là dâu con nhà này, thì tiền của mày cũng là tiền của nhà này. Mày gây họa thì mày phải gánh. Tao nói cho mày biết, bố nó mà có mệnh hệ nào, tao tống cổ mày ra đường. Còn số tiền này đừng hòng tao nhả ra một xu. Tôi ôm mặt, sự chịu đựng đã chạm đến giới hạn tột cùng. Tôi không thể sống với những con người tàn nhẫn và giả dối này thêm một giây phút nào nữa. Tôi rút điện thoại, tay run rẩy bấm gọi cho người duy nhất có thể cứu tôi lúc này. Mẹ ơi, mẹ lên cứu con với. 2 tiếng sau, một chiếc xe 7 chỗ đổ xịch trước sảnh bệnh viện. Mẹ tôi, bố tôi và 2 ông cậu ruột to cao lực lưỡng bước xuống. Nhìn thấy bố mẹ, tôi òa khóc nức nở như một đứa trẻ tìm thấy chỗ dựa. Mẹ tôi nhìn bộ dạng tơi tả, một bên má sưng đỏ của tôi, rồi nhìn sang bà Phán đang ngồi giữ khư khư cái túi xách với vẻ mặt thách thức. Bà hiểu ngay vấn đề. Không nói không rằng, mẹ tôi đi thẳng đến chỗ bà Phán. Chào bà thông gia, giọng mẹ tôi lạnh như băng. Nghe nói ông nhà bị ngã, chúng tôi lên thăm, tiện thể đón con gái tôi về luôn. Bà Phán thấy nhà ngoại kéo lên đông, lại có cả đàn ông lực lưỡng, mặt bà hơi biến sắc nhưng vẫn già mồm. Đón về là thế nào? Nó là dâu nhà tôi, nó gây họa làm bố chồng tai biến, giờ nó phải ở lại mà phục dịch, chuộc lỗi. Còn số tiền kia là nó đưa tôi để cứu bố chồng, các người đừng hòng đòi lại. Mẹ tôi cười nhạt. Gây họa? Bà bảo con tôi đi cửa chính nên ông nhà bị ngã. Thế tôi hỏi bà, cái nhà bà xây kiểu gì mà đi cửa chính lại chết người? Nếu cái cửa chính nhà bà độc địa thế, thì bà lắp nó đi để dành cái lỗ bên hông cho bà chui ra chui vào thôi. Bà dám? Còn chuyện tiền nong. Mẹ tôi quay sang bố tôi, dõng dạc nói lớn để mọi người xung quanh cùng nghe. Ông, gọi công an phường vào đây. Tôi sẽ trình báo việc con gái tôi bị hành hung và cưỡng đoạt tài sản. 3 cây vàng, bây giờ là gần 250 triệu, cộng sổ tiết kiệm 200 triệu, tổng là 450 triệu. Tội chiếm đoạt tài sản trên 2 triệu là đi tù rồi đấy. Huống hồ là nửa tỷ bạc thế này thì mọt gông bà. Nghe đến công an và đi tù, bà Phán run bắn người. Bà ta tham tiền nhưng lại sợ pháp luật, sợ mất sĩ diện. Khải cũng hoảng hốt, vội vàng can ngăn. Mẹ vợ, mẹ bình tĩnh, chuyện trong nhà đóng cửa bảo nhau. Ai là người nhà với anh? Bố tôi gạt phăng tay Khải ra. Lúc vợ anh bị mẹ anh đánh, bị cướp tiền, anh ở đâu? Anh là thằng hèn. Con gái tôi nuôi như vàng như ngọc, không phải để cho cái ngữ đàn bà độc ác và thằng chồng nhu nhược này hành hạ. Lúc này,
Hai ông cậu tôi bước tới, khoanh tay đứng lừng lững trước mặt bà Phán, tạo nên một áp lực vô hình. Bà ta sợ xanh mặt, tay run rẩy ôm cái túi, mồ hôi vã ra. Mẹ tôi chìa tay ra, giọng đanh thép. Trả đây, hay muốn lên đồn công an nói chuyện? Bà Phán nhìn quanh, thấy mọi người trong bệnh viện đang quay phim chụp ảnh, chỉ trỏ bàn tán về bà mẹ chồng tham lam, lại thấy thái độ cứng rắn của nhà tôi. Bà ta biết không thể nuốt trôi số tiền này được. Bà ta hậm hực ném mạnh cái túi vào người tôi. Cầm lấy cái thứ tiền dơ bẩn của nhà các người rồi cút. Nhà tôi vô phúc mới rước phải cái loại con dâu này. Tôi cầm lại túi, kiểm tra đủ vàng và sổ tiết kiệm, rồi ngẩng cao đầu nhìn thẳng vào mắt bà Phán và Khải. Mẹ nói đúng, nhà mẹ vô phúc thật, nhưng cái vô phúc lớn nhất là có một bà mẹ chồng tham lam, mê tín, điêu ngoa và một người chồng hèn nhát. Từ giờ phút này, tôi và cái nhà này không còn quan hệ gì nữa. Đứa con trong bụng tôi, nó mang họ tôi, không liên quan gì đến cái dòng giống nhà bà. Nói rồi, tôi tháo chiếc nhẫn cưới mỏng dính trên tay, ném trả lại vào lòng Khải. Trả anh, giữ lấy mà đóng viện phí cho bố anh. Tôi quay lưng bước đi, được bố mẹ và các cậu che chở ở giữa. Bước ra khỏi cổng bệnh viện, hít thở bầu không khí trong lành, tôi thấy nhẹ nhõm như vừa trút được cả ngàn cân gánh nặng. Tôi đã sai khi ăn cơm trước kẽn, sai khi vội vã cưới chồng vì sợ điều tiếng. Nhưng hôm nay tôi đã đúng khi dám buông bỏ để làm lại cuộc đời. Cánh cửa nhà chồng đã khép lại, nhưng cánh cửa cuộc đời tôi và con tôi mới thực sự mở ra, rộng lớn và thênh thang hơn bao giờ hết. Và lần này, chắc chắn tôi sẽ đi bằng cửa chính, ngẩng cao đầu mà bước. Câu chuyện đến đây là hết. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Đăng ký kênh, like và chia sẻ để chuyện người ta tiếp tục mang đến những câu chuyện hay nhé.